other children have fewer symptoms of autism, so they're harder to identify at 18 months. But by looking at them again at 24 months, we can identify even the children who have milder or fewer symptoms of autism. Như các anh chị cũng biết thì tự kỷ là một cái phổ khá là rộng và sẽ có những cái bạn ở cái phổ nhẹ, các bạn ở phổ nặng. Thì đối với những cái bạn ở cái phổ nặng hơn thì sẽ có rất nhiều những cái dấu hiệu điển hình ở cái độ tuổi, ở cái nhóm độ tuổi là 18 tháng. Tuy nhiên là đối với một số những cái bạn khác có những có ít cái biểu hiện hơn ở cái phổ nhẹ hơn, thì tức là ở cái mức độ nhẹ hơn thì chúng ta có thể sẽ nhìn thấy được rõ hơn khi mà các bạn ấy ở độ tuổi là 24 tháng. So these may be children that have somewhat better language development than the other children who have more severe symptoms of autism. Có thể ở đây sẽ là những cái bạn mà có những cái dấu hiệu về những cái dấu hiệu rối loạn về ngôn ngữ, những cái dấu hiệu về chậm ngôn ngữ, còn ở cái độ tuổi kia thì sẽ là những cái dấu hiệu mà cho các bạn mà có những cái dấu hiệu cụ thể rõ ràng, những cái dấu hiệu điển hình của tự kỷ. Okay. Any other questions right now? Yes, there is one more question here. So in the question, we had the questionnaires from 6 months. So the question is, why don't we start at 6 months, but it should be 9 months instead? So many doctors, pediatricians who use the AsQ in the United States start earlier than 9 months. I think it's good to start, say, around 4 months. That gives parents practice in scoring the questionnaire and hearing about the results. And they get to hear you talk to them about why you're doing screening. Một số bác sĩ cũng như một số bác sĩ nhi khoa ở Mỹ thì có thể là cũng sẽ bắt đầu cái bộ sử dụng cái bộ AsQ và bắt đầu khoảng thời gian là 6 tháng. Thì một số bố mẹ có thể là sẽ tốt cho bố mẹ khi mà bố mẹ được luyện tập cũng như là có luyện tập cái bộ công cụ, luyện tập điền cái bộ công cụ này và được nghe các bác sĩ giới thiệu, các bác sĩ giải thích về cái việc là tại sao mình phải đánh giá con rồi xem xét cái mức độ phát triển. Yes. And some pediatricians actually have parents fill out an AsQ every time their child comes into the office for a well child visit. And those are parents who really like getting that information. Một số bác sĩ nhi khoa thì cho tất cả các bố mẹ mà đưa con đến khám điền vào cái bảng hỏi này, và các bố mẹ thì đều rất là thích cái việc là mình điền vào cái bộ bảng hỏi và theo dõi cái sự phát triển của con mình. Yes. So we can come back to this when we talk about implementing a screening program a little bit later. Và chúng ta sẽ quay lại cái phần này, quay lại cái câu hỏi này vào cái phần điền thông tin cho điền thông tin vào bảng hỏi về sau. Yes. And so just to finish up on this slide, there are some children who actually have a mild intellectual disability whose delays are so mild in the first year or two that we may not be able to identify them until at least 30 months later when we do a screening test. So we come to the next slide. Are you still on screening ages? I'm sorry. There was some noise from my headphone. I couldn't hear you. Could you please repeat? Okay, that? so I was just finishing up on the screening ages slide. At the bottom, it talks about children with mild delays, and 30 months is a good age to identify them. So again, those are children who have significant developmental delays, like a mild intellectual disability, but because they're on the mild end of the spectrum, we may not be able to identify them in the first year or two. Và như vậy thì ở đây thầy cũng muốn tổng kết lại cái slide này của mình. Đối với một số trẻ mà có những cái dấu hiệu từ nhẹ tới từ nhẹ thì chúng ta có thể chị ơi, mình vẫn ở cái slide trước ạ. Chúng ta có thể là phát triển, chúng ta có thể phát hiện ở trong một số cái độ tuổi như ở trong cái bảng, như ở trong cái khuyến nghị của AIP, và
Đối với một số trẻ mà những cái dấu hiệu nhẹ chưa được phát triển ở trong cái 1 năm đầu đời của mình, thì mình có thể có những cái mốc khác để phát hiện ra những cái dấu hiệu về chậm này. Yes. Okay, so that's kind of the background. So now we're going to talk about how would we implement a screening program. This next slide. Và bây giờ thì chúng ta chuyển sang cái slide tiếp theo, tức là làm sao để chúng ta có thể thực hiện một cái chương trình sàng lọc. Yes. And so I tried to provide information about doctors using this in their medical practice, but also teachers using it in a preschool. Và ở đây thì tôi cũng muốn đưa ra hai cái nhóm đối tượng sử dụng cái bộ chương trình sàng lọc này, bộ công cụ sàng lọc này, đấy là đối với các cán bộ ở cơ sở y tế và đối với các thầy cô ở trường mẫu giáo. So the first thing to do is to make sure everyone in the medical office or in the classroom understands why you're screening and what their job is related to the screening program. Và điều đầu tiên chúng ta cần phải rất là chắc chắn, đấy là cần phải biết được tất cả các cán bộ trong các cơ sở y tế, các giáo viên ở trong lớp học cùng phải hiểu được cái cơ sở nền tảng, cũng như là xác định rõ được cái vai trò cũng như trách nhiệm của từng người đối với cái việc thực hiện cái chương trình sàng lọc này. Yes. So next, you need to decide who to screen. And so, again, an example from the medical practice, we're screening all children at certain well child visits. And the examples we've used are 9, 18, and 30 months. Và cái bước tiếp theo là chúng ta cần phải quyết định xem là ai là những cái người mà chúng ta sẽ sàng lọc. Đối với các cơ sở y tế thì chúng ta sẽ thực hiện sàng lọc đối với tất cả các trẻ có hẹn khám sức khỏe tổng quát ở một số những cái độ tuổi nhất định, như là AIT đã có khuyến nghị, tức là 9 tháng, 18 tháng và 30 tháng. Yes. And for a preschool, it may be more appropriate just to screen all children at the start of the year, of the school year, when they enter the program, or at the end of the school year. Đối với trường mẫu giáo thì chúng ta sẽ thực hiện sàng lọc đối với các trẻ vào đầu năm học. This is end or so at the beginning of the school year and the end of the school year, right? So again, this is just a decision that you would make if you're in a classroom, or you would make it in your medical practice. You get to decide what you're going to do, but you need to make a decision. Và đây These là are recommendations. Và chúng ta sẽ phải quyết định ạ. Chúng ta sẽ phải quyết định xem là ai là cái người mà chúng ta sẽ sàng lọc. Thì thầy vừa mới nói là cái việc sàng lọc đối với trường mẫu giáo là sẽ thực hiện sàng lọc cho trẻ vào đầu năm học và cuối năm học. Yes. Okay, next slide. And then you need to decide how you're going to screen. And there's various ways you can do it from a medical office. And these are examples of several. Và bước tiếp theo là chúng ta sẽ quyết định là cái cách thức chúng ta sẽ sàng lọc như thế nào. Sẽ có rất là nhiều những cái cách mà các bạn có thể thực hiện. Ở đây thì tôi chỉ có đưa ra một vài cái ví dụ các bạn có thể tham khảo. Yes. So one way that's been done here in the United States with the ASQ is to mail it out to families several weeks before a well child visit for them to complete and bring back to the appointment with them. Và một cái cách là chúng ta có thể gửi bộ AsQ tới gia đình, có thể qua đường bưu điện nhiều tuần trước khi trẻ tới khám sức khỏe tổng quát. Thì sau đấy thì ba mẹ sẽ điền và đưa tới phòng khám. Yes. So a similar strategy could be used by a preschool where the questionnaire is mailed out to parents and parents bring it back to the classroom after completing it. Và cái cách này thì các trường cũng có thể sử dụng cái cách này, tức là trường sẽ gửi cái bộ AsQ tới cho ba mẹ trước năm học mới, và ba mẹ sẽ hoàn thành và nộp lại cho giáo viên ở trong lớp. Yes. And so another strategy is to have the parents fill it out all online, so no paper. They would just need a kind of a reminder text or phone call to tell them to complete it before coming into school or coming into the doctor's appointment. Và một cái cách khác đấy là ba mẹ có thể điền những cái bộ AsQ ở trên mạng, thì như vậy là sẽ không phải in giấy ra, mà ba mẹ sẽ chỉ cần ba mẹ sẽ nhận được những cái cuộc gọi cũng như là những cái tin nhắn để nhắc nhở về việc chấm điểm AsQ và mang cái bộ AsQ tới và hoàn lại cái bộ AsQ đấy. Yes. And another strategy would be just to have the parents fill out the AsQ when they check in for the medical appointment.
or when they register their child for a preschool. Một cái cách nữa đấy là mình sẽ đưa cái bộ công cụ này khi ba mẹ đăng ký khám hoặc là đăng ký đăng ký học cho trẻ, thì mình sẽ đưa một cái bộ công cụ cho ba mẹ và để ba mẹ hoàn thành trong phòng chờ. Yes. And again, this would be a decision you would make when you're starting the screening program, based on your knowledge of the families in your practice or the families in your preschool. What would work best for them? Một lần nữa tôi nhắc lại thì đây là những cái cách thức mà các bạn cần phải quyết định phù hợp với cái chương trình của mình và phù hợp với cái cách thức mà các bạn làm việc với ba mẹ. Yes. And the final bullet there is that there are some families based on their literacy level that aren't able to read the questions and score them. And then the ASQ could be completed by interview by either an office or a preschool staff person. Đối với một số gia đình thì có thể là do cái khả năng đọc viết mà họ sẽ không thể hoàn thành được cái bộ sàng lọc ASQ, thì các nhân viên của cơ sở y tế cũng như là các giáo viên của trường thì sẽ thực hiện buổi học phỏng vấn để có thể hoàn thành cái bộ ASQ này. Yes. So once the doctor or the teacher gets the completed questionnaires, they can clarify the parents' responses as needed, and then review the results with them. Sau khi bác sĩ và các nhân viên, các giáo viên nhận được các kết quả và các bộ câu hỏi đã được điền đầy đủ của ba mẹ, thì họ sẽ xem lại và họ sẽ xem xét lại các kết quả và làm rõ một số những cái câu trả lời của ba mẹ. Yes. Okay. Any questions about that before we go on? Không biết là đến đây thì có anh chị nào có câu hỏi gì không ạ? I think we can move on. Okay. So the next slide just talks about letting parents know before you give them a screening test that you're going to be using screening tests in your practice or in your preschool. Về tiếp theo là chúng ta sẽ cần phải giải thích về cái việc sử dụng cái bộ công cụ này và mục đích của cái việc sàng lọc cho ba mẹ trước khi mà tiến hành sàng lọc. Yes. So you explain the reason why you're doing screening, and that's really to identify any developmental problems early, because getting kids into treatment early is very effective. Và giải thích cái tầm quan trọng của cái việc là việc xác định sớm những cái dấu hiệu chậm của con của. You also mentioned that just professional judgment is not sufficient for identifying some developmental delays, and that's why you're using the screening test. Và đôi khi đánh giá của các chuyên gia là chưa đầy đủ, và chính vì thế nên là chúng ta sẽ cần những cái câu trả lời của ba mẹ cho cái bộ công cụ sàng lọc này. You want to discourage the parent from thinking you're doing it because you think your child has a problem. You emphasize the screen is used with all children at a certain age in your practice. Em xin lỗi, trước khi em dịch tiếp thì không biết là có anh chị nào đấy đang mở mic đúng không ạ? Để em nghe thấy tiếng ồn ở background. Sorry, I just remind someone is opening their mic. Cái tiếp theo là chúng ta sẽ khuyến khích ba mẹ là không đặt ra các giả định và phán đoán về tự mình đặt ra các giả định và tự phán đoán về các vấn đề của trẻ, và nhấn mạnh với ba mẹ rằng là cái việc sàng lọc được thực hiện với tất cả các trẻ ở những cái độ tuổi sàng lọc nhất định. Yes. And as we talked a little earlier, you need to make sure the parent has the literacy or the ability to actually complete the tool accurately, or then you need to do it by interview. Và trong cái quá trình nói chuyện với ba mẹ thì chúng ta cũng sẽ cần phải đánh giá cái khả năng của ba mẹ, tức là cái khả năng đọc viết và hiểu cái bộ công cụ, cái khả năng của ba mẹ có thể hoàn thành cái bộ công cụ đấy một cách chính xác. Yes. And so next slide. Chúng ta sẽ chuyển sang slide tiếp theo. And this slide just provides some idea that if the screen is positive, how you might clarify that and support parents. Và ở cái slide tiếp theo thì tôi sẽ giải thích những cái cách thức để khi mà trẻ mà có những cái nguy cơ về chậm phát triển, chúng ta sẽ cần phải làm gì. Yes. So you need to explain this is not a diagnosis.
what you've done is you identify a possible problem and that you're going to refer the child on for a larger evaluation to see if there is really a problem. Trước tiên là chúng ta cần phải nói rõ với cả ba mẹ rằng đây không phải là một buổi chẩn đoán chính thức, mà chỉ là những cái sàng lọc sơ khai ban đầu để phát hiện ra một số những khả năng chậm trễ mà trẻ có, và sẽ cần những cái đánh giá tổng quát hơn cho trẻ. Yes. And you explain there's no specific lab test that can be done to diagnose these developmental or behavioral problems. Và để mà có thể có những cái chẩn đoán chính xác thì sẽ cần một cái quy trình đánh giá cụ thể và quy trình đánh giá một cách cụ thể hơn. Yes. And what's really necessary is a thorough evaluation by experienced clinician who can then make the diagnosis. Và chúng ta cần phải rất là rõ ràng là sẽ không có bất kỳ một cái kết quả xét nghiệm nào mà để có thể chẩn đoán chính xác các tình trạng phát triển của trẻ. So one thing we recommend here in the United States is if you identify a child who is delayed on a screening test, at the same time you refer them to the diagnostic evaluation, you also refer them to what are called early intervention services, or you refer the child into services for their delays. At the same time you refer for the diagnostic evaluation. Và chúng ta cũng sẽ khẳng định là cái việc chẩn đoán sẽ cần phải thực hiện bởi bác sĩ lâm sàng có kinh nghiệm, và sau khi mà đã có và chúng ta cũng sẽ khuyến nghị tới ba mẹ một số những cái dịch vụ cần thiết để dịch vụ can thiệp cần thiết cho trẻ. Yes. And the next slide Yes. provides some additional things you could say to clarify and support parents. Ở cái slide tiếp theo thì chúng ta sẽ có một số những cái And again, yes. as many as 1 in 6 children may have some type of developmental delay, and intervening early can lead to greater improvements. Và chúng ta cũng sẽ cần nhấn mạnh với trẻ là một trong số 6 trẻ ở trong cái độ tuổi từ 3 đến 17 sẽ có dấu hiệu chậm phát triển ở một cái nhóm tuổi nào đấy, và việc can thiệp sớm có thể mang lại những cái tiến bộ tốt cho trẻ. Yes. And it's also important to be hopeful, to emphasize the child's and family's strengths, and to provide some reassurance that lots can be done to alleviate these delays. Và chúng ta cũng cần phải, và cũng sẽ rất là tốt khi mà chúng ta nhấn mạnh cái kết nối với gia đình, và tạo ra những cái lý do để giúp cha mẹ có thể giữ được cái hy vọng của mình, đồng thời nhấn mạnh rằng là sẽ có rất là nhiều thứ có thể và có nhiều thứ có thể thực hiện để giảm đi những cái thách thức của trẻ. Yes. So the next slide talks about international use of screening tools. So use of a tool that was developed somewhere like the United States and used in a different country like Vietnam. Cái slide tiếp theo thì tôi sẽ giới thiệu qua một chút về cái việc sử dụng công cụ sàng lọc ở những cái nước khác nhau và với những cái nền văn hóa khác nhau, ví dụ như là ở Việt Nam. Yes. Yes, the AsQ has been developed very appropriately. It was translated into Vietnamese, then back translated to make sure there weren't any errors in words. And then there was a pilot study done both in the Vietnamese American community and in Vietnam to again address any cultural issues and changes in wording, and there were several done. And then an additional study was done again to look at the validity of the AsQ. That's the point we are right now. Xin lỗi ạ, chị nào đang bật mic ạ? Chị có thể tắt mic được không ạ? Anh chị nào đang bật mic ạ? Để chị tắt cho Mai ơi, để chị tắt. Dạ vâng, chị tắt rồi. So I'm not going to spend a lot of time on the slide because I want to make sure we can answer questions, anything about administration and scoring of the AsQ. Sorry, could you repeat that, please? So I don't want to spend any more time on that slide because I want to have plenty of time to answer questions about administering and scoring the AsQ.
Em muốn dịch lại một chút về cái phần lúc nãy thầy vừa mới nói, tức là thầy mới nói là ở Việt Nam thì cái bộ công cụ ở Việt Nam đã được dịch, đã được test, đã được thử nghiệm và chỉnh sửa những cái từ ngữ cũng như là những cái những cái lĩnh vực ở trong những cái từ ngữ mô tả các lĩnh vực cũng như là từ ngữ mô tả được sử dụng ở trong cái bộ công cụ đã được chỉnh sửa sao cho phù hợp với cả văn hóa cũng như cách sử dụng ở tại Việt Nam. Và thầy cũng không muốn là ở trong cái slide này quá là lâu, mà thầy muốn dành nhiều thời gian hơn ở trong cái phần câu hỏi cho cái việc điền bộ công cụ. Như vậy là chúng ta sẽ có gì thì anh chị sẽ đọc thêm ở trong slide sau ạ. Yes. So next slide is the general introductory slide about the ages and stages questionnaires. Ở cái slide tiếp theo thì chúng ta sẽ có những cái giới thiệu chung về cái việc phát triển của bộ câu hỏi này. Oh, just a second. So anyway, it's just I think we've gone over this before, and I don't know why that first bullet is there talking about being translated into Russian and Ukrainian. It's actually been translated into multiple different languages, including Vietnamese. I have worked with some folks in Ukraine, and unfortunately they're having great troubles right now. So the ASQ is used around the world. Tôi cũng không biết tại sao ở đây lại có cái ví dụ mà liên quan đến tiếng Nga và Ukraine, nhưng mà tôi có một vài đồng nghiệp ở Ukraine, thì ở đây thì ở Ukraine thì bản báo cáo cũng đã được dịch sang tiếng địa phương và đã được sử dụng khá là rộng rãi và thành công. Tôi cũng muốn nhấn mạnh lại là cái bộ công cụ ASQ này đã được dịch và sử dụng ở trên toàn thế giới. Yes. So it's actually a series of 19 different questionnaires to use at different ages, from 2 months to 60 months of age. Ở đây thì có 19 bộ bảng câu hỏi được sử dụng cho độ tuổi từ 2 đến 60 tháng. Có hiệu chỉnh cho trẻ sinh non từ sau sinh cho tới sinh nhật 2 tuổi. Yes. And we'll talk about correcting age for prematurity when we talk about which questionnaire to use. Và thầy muốn nói là chúng ta cũng có những cái bộ câu hỏi để hiệu chỉnh cho trẻ sinh non. Yes. Okay, and so it has the different domains that you're familiar with. There's 6 questions in each domain, and they're answered yes, sometimes or not yet. Và có những cái lĩnh vực mà như các bạn cũng chắc hẳn cũng đã biết rồi, và có 6 câu hỏi ở mỗi lĩnh vực, và với các câu trả lời là có, thỉnh thoảng hoặc là chưa. So parents are encouraged to try an activity if they're not sure of their answer. Ba mẹ thì sẽ được khuyến khích để thử thực hiện một cái hoạt động nào đó nếu như mà họ chưa chắc chắn về cái câu trả lời của mình. And there are 8 overall questions at the end of the questionnaire. They're not scored, but they help us elicit other concerns that parents may have, such as about a child's hearing. Và sẽ có 8 cái câu hỏi chung mà sẽ không được tính điểm. Mục đích của cái câu hỏi này để giúp chúng ta có thể hiểu hơn, khơi gợi ra những cái lo lắng băn khoăn của ba mẹ. Yes. And we'll go over this again and later, is that if a child's delayed in one or more of those domains above, like communication or gross motor or problem solving, then that's a child who ought to be referred for a more complete evaluation. Và nếu mà trẻ có những cái dấu hiệu chậm ở một hoặc là ở một vài cái lĩnh vực nào đó thì chúng ta sẽ quay lại làm sâu vào nói chuyện sâu hơn vào cái lĩnh vực đấy và giới thiệu khám chuyên sâu ạ. Yes. Okay, next slide. And so this is one that talks about, well, which age level questionnaire, age interval questionnaire should you use? Và đây là cái slide thầy sẽ giới thiệu về cái việc sử dụng bộ công cụ cho những cái nhóm tuổi khác nhau. So again, you need to, first step is to identify the child, whether you need to adjust the child for prematurity. Was the child born 3 weeks or more prematurely? And if yes, then you would adjust the child's age if the child is less than 24 months of age. Và chúng ta trước tiên là sẽ cần phải xác định liệu xem là có phải cần phải điều chỉnh, cần phải hiệu chỉnh cái độ tuổi của trẻ do sinh non hay không. Chúng ta sẽ cần phải xác định là liệu trẻ sinh non, liệu trẻ có sinh non 3 tuần hoặc là hơn 3 tuần hay không, và trẻ có dưới 24 tháng tuổi hay không. Yes. And so if the child is older than 24 months of age, you do not need to correct for months or weeks of prematurity.
Và nếu như trẻ đã trên 24 tháng tuổi thì chúng ta không cần sử dụng các bước tính toán hiệu chỉnh đối với trẻ sinh non nữa. Yes. So let's stop there and see if there are any questions about correcting the age or adjusting the age for prematurity. Không biết là ở đây thì là có cái câu hỏi nào về về việc tính toán tuổi không ạ? I can see here there is some questions, but it is about the answer for yes, sometime, and no. Okay. She just asked, could you explain more about how to give the answer of yes, sometime, and no? So yes is the child shows the behavior and does it regularly. So regularly means you see it several times a day and several times a week. Đối với yes thì là các anh chị sẽ điền câu hỏi có khi mà trẻ sẽ thực hiện được cái hoạt động đấy nhiều lần một ngày, tức là thường xuyên thực hiện được nhiều lần một ngày. Yes. And sometimes it's really a skill that's not fully developed, so you only see it occasionally, not on a regular basis. Đối với thỉnh thoảng thì cái kỹ năng này mới chỉ phát triển một phần và các anh chị chỉ có thể nhìn thấy trẻ thực hiện cái hoạt động đấy, thực hiện cái kỹ năng đấy chỉ thỉnh thoảng thôi chứ không phải là thường xuyên. Yes. For example, you've only seen it a couple of times. Ví dụ như là các chị chỉ nhìn thấy một vài lần thôi chẳng hạn. And not yet is just that, the child's not yet shown that skill. Và chưa thì có nghĩa là trẻ chưa có cái kỹ năng này. Okay, so we'll go back to age intervals. And so it would be great if the world were perfect, and if you're using the 9-month questionnaire, the child came in right at 9 months of age. Unfortunately, that's not how the world works. So you're saying that the child comes at 9 months of age? Are we still at the interval age for a slide? We're on the age intervals now. I was making a comment that it would be really nice if we scheduled a 9-month well-child visit, that every child that came in would be right at their 9-month, they were right exactly 9 months of age, but that doesn't happen. Đương nhiên là sẽ rất là tuyệt vời. Giáo sư chỉ muốn nói là nhiều khi trẻ không có đến đúng cái lúc mà ngưỡng mà 9 tháng mà nó tới trước hoặc là sau, thì mình sẽ là điều chỉnh ra như thế nào, lúc nào cần điều chỉnh. So some children who come in for a 9-month visit are actually only 8 months, 2 weeks old. And some children who come in for the 9-month visit may be 9 months and 3 weeks old. Một số trẻ thì sẽ đến khám, thậm chí là đến khám vào cho cái độ tuổi 9 tháng, nhưng mà không phải là ngay tại cái thời điểm 9 tháng đấy mà trẻ sẽ đến là 9 tháng 3 tuần chẳng hạn. Yes. And for that reason, there are recommended age intervals when you can use each questionnaire. So và với cái lý do này thì thế nên là có một cái khoảng tuổi cho từng cái bộ cho từng cái bảng hỏi. So and that's what this slide shows. So for every ASQ from 2 months to 22 months of age. So for example, the 4-month questionnaire, the 6-month questionnaire, the 9-month, the 10-month questionnaires, the 12-month questionnaires, and so on. You can use that questionnaire with a child who is 1 month younger than the age of the questionnaire, or up to 30 days older than the age of the questionnaire. So that's the age interval you could use that questionnaire. Và đối với cái bộ công cụ cho ở đây các bạn có thể thấy là ASQ được chia ra nhiều những cái bộ công cụ với nhiều những cái nhóm tháng tuổi khác nhau. Ví dụ ASQ 2 tháng, 6 tháng, 36 tháng như các bạn có thể nhìn thấy ở trên slide. Nhưng mà cái bộ công cụ này sẽ được dùng cho trẻ có một cái khoảng tuổi rộng hơn cái khoảng tuổi đấy. Ví dụ như là đối với cái bộ ASQ dùng cho 2 tháng thì sẽ được dùng cho trẻ 1 tháng, tức là 1 tháng trước cái thời trước 1 tháng đến 2 tháng 30 ngày, tức là 1 tháng trước cái độ tuổi của ASQ và 30 ngày sau cái độ tuổi của ASQ đấy. Yes. So again, another example, if a child comes in 8 months of age, for the 9-month visit, you could use the 9-month questionnaire, or you could use the 8-month questionnaire.
Như vậy là nếu như mà trẻ 8 tháng tuổi thì bạn có thể sử dụng cái bộ công cụ ASQ 9 tháng hoặc là 8 tháng. Yes. And if a child came in who was actually 9 months and 3.5 weeks of age, you would still use the 9-month questionnaire. You Nếu could như mà still use the 9-month questionnaire. Nếu như mà trẻ 9 tháng 3 tuần hoặc là 9 tháng hơn 3 tuần thì chúng ta vẫn có thể sử dụng cái bộ công cụ ASQ dành cho trẻ 9 tháng. Yes. So as the next bullet shows, if a child gets to be older than 24 months of age, for example, is 25 months and 2 weeks old, so 25 months and 14 days, you would still use the 24-month questionnaire based on that age interval. Ở cái ví dụ tiếp theo ấy, thì chúng ta thấy là nếu như mà trẻ 23 tháng hoặc là 25 tháng 15 ngày thì chúng ta vẫn có thể sử dụng cái bộ ASQ 24 tháng. And so for somewhat older questionnaires like the 27-month questionnaire, the 30 and 33-month questionnaires, you can use those questionnaires when the child is a month and a half younger than the questionnaire age or a month and a half older. Và đối với những cái bộ công cụ dành cho trẻ lớn hơn như là ASQ 27, 30 và 33 tháng thì chúng ta có thể sử dụng đối với những cái trẻ mà 1 tháng có cái độ tuổi trước cái mốc của cái bảng ASQ là 1 tháng 16 ngày hoặc là sau đó 1 tháng 15 ngày. Yes. And as you can see, as the child gets even older, 36 months of age and older, the age interval it gets even wider. Và đối với những cái trẻ lớn hơn thì chúng ta có thể thấy là cái khoảng tuổi dành cho mỗi cái bảng hỏi đấy nó cũng lớn hơn. Yes. For example, the 42, 48, and 54-month questionnaires, you can use those with a child who's 3 months younger than the questionnaire age or up to almost 3 months older than the questionnaire age. Như các bạn cũng có thể thấy đối với cái bộ ASQ mà dành cho trẻ 42 tháng, 48 hoặc là 54 tháng thì những cái bộ này có thể dành cho trẻ ở trước cái độ tuổi, trước cái mốc này là 3 tháng hoặc là sau cái mốc này là 2 tháng 30 ngày, tức là cũng gần 3 tháng. Yes. So again, as another example, if a child comes in for a 4-year or 48-month-old well child visit, and they're 50 months of age, it's still okay to use the 48-month questionnaire. Và như vậy thì nếu như mà trẻ đến khám cho cái nhóm tuổi là 48 tháng thì mà khi đó thì trẻ đã 50 tháng chẳng hạn thì chúng ta vẫn có thể sử dụng cái bộ ASQ 48 tháng cho trẻ này. Yes. Yeah, it will give a more accurate result than if you use the older questionnaire, the 54-month questionnaire. Và thường thì kết quả sẽ tốt hơn, sẽ chính xác hơn nếu như chúng ta sử dụng cái bộ ASQ lớn hơn thay vì cái việc là sử dụng một cái bộ ASQ nhỏ hơn cho trẻ. So choosing the questionnaire can be very confusing. So I just want to stop again to see if there are questions. Và tôi cũng hiểu rằng là cái việc chọn lựa một cái bộ câu hỏi chính xác theo cái độ tuổi cho trẻ thì cũng rất là gây khá là khó khăn, vì thế nên tôi muốn dừng lại một chút để xem không biết là các anh chị có câu hỏi gì không ạ? I see here there is some questions here. Is it the first questions? So if the children is premature of 28 weeks, which is more than 3 months compared to a normal child, so at the age of 9 months, we should use the questionnaires of 6 months or 9 months. So if the child is 9 months chronologic age, but was born premature, 12 weeks prematurely, you would subtract those 12 weeks from the child's actual age in weeks. So 9 months is actually more like, 40 or 41 weeks. And you'd subtract 12 from that to identify the questionnaire, the best questionnaire to use. So yes, it would be
probably the 6-month questionnaire. Như vậy là chúng ta sẽ phải trừ cái độ tuổi mà trẻ sinh non đi. Thế thì thầy cũng có một vài những cái tính toán, thì thầy thấy rằng là như vậy là đối với trẻ sinh non, trẻ 9 tháng tuổi theo tuổi sinh học mà sinh non, thì mình sẽ sử dụng cái mốc là 6 tháng. So the child is 3 months premature. So we use the ASQ of 6 months, right? Yeah. Vâng. Như vậy là mình sẽ sử dụng là cái cái thang đánh giá là dành cho mốc 6 tháng. And if that child were 24 months and 2 weeks old, you would not subtract the 12 weeks. Và các anh chị cũng lưu ý là nếu như mà trẻ là 24 tháng 2 tuần chẳng hạn, thì mình cũng sẽ không sử dụng cái hiệu chỉnh về tuổi này nữa. And the reason for that is as children get older in the first 2 years, their actual skill level gets more like their actual age rather than their adjusted age. Và cái lý do là đối với những trẻ 24 tháng thì những cái kỹ năng cái kỹ năng thực tế mà họ có thì cũng khá là gần giống với cái độ tuổi của họ, vì thế nên là các độ tuổi của trẻ, thế nên là mình sẽ không cần những cái hiệu chỉnh này nữa. So we don't need to correct or adjust their age once they're older than 2. Và như vậy là chúng ta sẽ không cần những cái hiệu chỉnh nếu như mà trẻ lớn hơn 24 tháng tuổi. Any other questions? Yes, there is one more question. This is a questions about completing answer the questions in the questionnaire. Cô Đào ơi, cho em hỏi một chút, ở đây cô ghi là trẻ chưa được tiếp cận thì tức là tiếp cận như thế nào ạ? Chị có cái bé nhà ở trại mồ côi á, mấy cô giáo sợ bé chơi kéo lắm, nhưng chưa bao giờ cho bé cầm kéo hết á. Nhưng mà trong cái bộ câu hỏi thì có hỏi là cái sử dụng kéo của nó thì nó chưa có xài đấy, tức là nghĩa là chưa tiếp cận, nó chưa có đụng xài cái cây kéo, thì lúc đó mình chấm nó làm sao? So there is a question about a child who has not been exposed to any materials related to our skills. So it means, for example, if a child has never been given a scissors, and we need to score for the cutting skill. So how would you give an answer for that? So it would be the same for all situations like that. If the child hasn't had the experience and mom doesn't know how to answer it, the recommendation is to try it out. So ask mom to try it out if they haven't. Và các thầy cô nói là đối với những cái trường hợp tương tự thì trường hợp này cũng như là đối với những cái trường hợp tương tự, khi mà trẻ chưa có bất kỳ một cái kinh nghiệm gì thì chúng ta cũng có thể là thử nó xem thế nào. And you would score it based on the child's behavior. Và chúng ta sẽ chấm điểm theo cái biểu hiện của trẻ. So if the child is delayed in fine motor skills, one explanation of that might be the child hasn't had the opportunity to practice those skills. Một trong những cái lý do mà trẻ đôi khi tôi thấy là trẻ bị chậm phát triển ở một số những cái kỹ năng vận động tinh thì nó cũng có thể là do trẻ chưa có cái cơ hội để thử những cái kỹ năng đó. So you would still score the questionnaire based on the parent's responses and what you clarified by talking to the parent. And if the child's delayed, you would then use the lack of experience as a possible explanation why the child is delayed. Và đối với khi mà trẻ và chúng ta vẫn sẽ chấm điểm dựa trên những cái kết quả của trẻ, nhưng mà chúng ta sẽ làm rõ cái câu trả lời của trẻ và sẽ có để có thể biết rằng là cái trẻ, tức là trẻ đấy sẽ chậm ở cái kỹ năng vận động tinh này là do trẻ chưa có cái cơ hội để được tiếp cận cái kỹ năng đó. Yes. And if the child is delayed, that is still a child who probably would benefit
what we call those early intervention services from getting more experience with those fine motor materials. Và nếu như mà trẻ chậm thì trẻ cũng sẽ có thể được sẽ tốt cho trẻ nếu như mà trẻ sẽ được gọi là được can thiệp, được dạy về những cái kỹ năng vận động tinh này. Không biết là cái câu trả lời này thì cô Đào thấy có ổn không ạ? Tức là mình có cần phải hỏi thêm về cái việc là các cô không dám cho trẻ dùng kéo không ạ? Cô Đào ơi, cô Đào đang tắt mic ạ. Nhưng mà nếu mà mình đang can thiệp bé, mình đang gặp bé thì ông nói, nhưng mà nếu mà những cái bảng của mình nó đang ở trên trang mạng của ví dụ của trung tâm hoặc của bệnh viện chẳng hạn, thì phụ huynh họ sẽ tự đánh đó, thì họ sẽ chỗ cái chỗ đó thì sao? Thầy cũng mới nói đấy, tức là mình sẽ vẫn dựa vào cái phần trả lời của trẻ, mình sẽ trả lời của ba mẹ, mình sẽ vẫn dựa vào cái phần trả lời của ba mẹ. So she has another question. So for example, if the parents fill in the questionnaires on the web, on the website, and they see that their child doesn't have this skill, so how do we score that? We don't know whether or not the child has not any experience with the materials related to that skill. So when you as a doctor, let's use that example, get the results of the questionnaire or look at it online and then talk to the parent, first thing you do would be try to clarify some of their responses to make sure they're scoring it accurately. Và kể khi mà các anh chị có những cái có những cái câu trả lời từ trên mạng chẳng hạn, thì các anh chị cũng sẽ cần phải gọi điện cho ba mẹ để làm rõ một số những cái câu trả lời, và từ đấy thì chúng ta sẽ có được những cái đánh giá chính xác hơn, cho điểm chính xác hơn. Yes. And part of clarifying it might be asking if the family has those materials in their house, so the child could have had some experience with them. Và một trong những cái câu hỏi để làm rõ đấy là chúng ta cần phải hỏi gia đình xem là liệu ở trong gia đình có những cái công cụ để cho trẻ có thể được thực hiện, có thể trải nghiệm cái kỹ năng đấy hay chưa. So Bob, for myself, Bob, this is Quinn here. For myself, when we get to the ages that the child is performing more fine motor skills or things like that, right from the beginning, I tell the parents, it may be that when you do this questionnaire, then you may be encountering some areas that you've not tried for your child. And I take precisely that example with teachers. Some parents feel that it may be dangerous to let them play with this, but these are but when you read that, you will know that these are part of the things that skills that they can perform at this age. So just respond to us. I think that's terrific, because that emphasizes kind of the how the ASQ can be a kind of an educational tool with parents. Right. So did you say that to everybody else, Quinn? Cô Quỳnh còn nói lại cái đấy không? Đây bác sĩ Quỳnh Kiều đây. Khi mà đến những cái lứa tuổi á, mà nó có nhiều cái kỹ năng mà các cháu có thể chơi hoặc là về cái vận động tinh đó, thì tôi nói với bố mẹ trước, và nhất là bố mẹ Việt Nam mình, là tại vì nhiều khi họ canh kỹ lắm, họ không có để cho con chơi mấy cái họ coi như là có thể là những cái đó nó nguy hiểm á. Thì tôi nói trước là bảo có thể là quý vị sẽ gặp những cái câu hỏi mà những cái việc đó hay những cái cách chơi đó quý vị chưa từng bao giờ cho con em mình làm, nhưng mà nên nhớ là cái câu hỏi nó dựa trên những cái mốc phát triển và những cái kỹ năng mà các cháu cùng cái lứa tuổi đó thì phải thực hiện được. Và nhiều bố mẹ là sau đó thì họ bảo em đâu có biết là tuổi này là nó phải cho nó chơi với kéo, thì bây giờ em đã mua cái kéo thì nó có những cái loại kéo mà nó không có nguy hiểm cho con nít đó, rồi để cho nó chơi. Hay là có những bố mẹ cũng không có chơi những cái trò mà hay là hỏi mắt con đâu, tai con đâu, rốn con đâu, vân vân đó, thì sau đó thì họ mới ý thức được. Và đây là một cái công cụ, giáo sư Bob cũng nói đây là một công cụ để mà huấn luyện cho bố mẹ. And I think that's a wonderful way of preparing parents before they complete the ASQ.
Và thầy cũng có nói là cái cách mà cô Quỳnh Kiều vừa mới làm thì thực sự là một cái cách rất là tuyệt vời để chuẩn bị cho ba mẹ trước khi ba mẹ tiến hành điền vào những cái bảng hỏi bảng bộ sàng lọc này. Yes. Okay. So let's go on to the next slide, which gets easier, I think. And it's, I think probably everyone's familiar with this now, that in terms of the parents' responses, a yes is 10 points, 5 is sometimes, and not yet is 0. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang slide tiếp theo, thì tôi nghĩ là cái phần này đã dễ hơn với các anh chị rồi. Cái việc chấm điểm cho từng cái câu trả lời, tức là chúng ta có 10 điểm đối với những cái câu trả lời có, 5 điểm cho đối với những cái câu trả lời là thỉnh thoảng, và 0 điểm đối với những câu trả lời là chưa. And so you add the scores together for all 6 questions in each domain to get the domain score. Và chúng ta sẽ tính điểm dựa trên cả 6 cái câu hỏi đối với mỗi cái lĩnh vực, và chúng ta sẽ có cái điểm tổng ghi vào ở cái chỗ trống ở cuối cái lĩnh vực đó. Yes. And so you can record that total in the space on the for that domain on the form, and then you can also bring it into the scoring grid, and we're going to show you a kind of schematic of that on the next slide. Và tức là thầy cũng nói lại là mình sẽ có cái điểm ở cái chỗ trống ghi tổng số điểm ở với mỗi lĩnh vực, và mình sẽ tính tổng điểm trong cái bảng điểm chung. Okay, so next slide. Và ở cái bảng should be the 24-month ASQ communication domain. Và ở cái bảng ở cái slide tiếp theo là chúng ta sẽ đến cái bộ ASQ cho cái nhóm, cho cái mốc 24 tháng. So as you can see, the parents answered the first question yes. So under the score, that would be 10. The second question they answered sometimes. So again, under the scoring column, that would be 5. And the third question they answered not yet. So that would be 0 in the scoring column. Ở đây thì các anh chị có thể thấy ở cái câu hỏi đầu tiên thì cha mẹ trả lời là có, như vậy họ nhận được 10 điểm. Câu hỏi thứ hai thì là thỉnh thoảng, là số điểm là 5, và cuối cùng thì là chưa, thì số điểm sẽ là 0. And if we had all 6 questions there, you would add up the score for all 6 questions to get the domain score. Và chúng ta ở mỗi cái lĩnh vực thì chúng ta có 6 cái câu hỏi, và cái điểm tổng thì mình chỉ cần tổng cộng lại tất cả những cái điểm này mà thôi. And then you could take that score and put it on the scoring grid. Và chúng ta sẽ dùng cái điểm tổng đấy để đưa vào cái bảng tổng điểm chung. So the maximum score for any domain is 60. So 6 questions, each scored 10. And the worst score, or minimum, the lowest score would be 0. The child did not have any of the 6 skills that were asked in that domain. Và với cách tính này thì cái điểm tổng lớn nhất mà một trẻ có thể đạt được trong mỗi cái lĩnh vực sẽ là 60 điểm, khi mà con có thể có tất cả những cái kỹ năng trả lời, ba mẹ trả lời có cho tất cả cái câu hỏi, và cái điểm ít nhất mà của mỗi cái lĩnh vực đấy là 0 điểm khi mà trẻ chưa có bất kỳ một cái kỹ năng nào được hỏi đến ở trong cái lĩnh vực đó. Yes. And so you see here black areas on the scoring grid, gray areas and white areas. Mình chuyển xuống slide tiếp theo ạ. Ở đây thì chúng ta có thể thấy là trong cái bảng điểm sẽ có những cái phần màu xám, màu đen. Yes. So you would take the total score you calculated from the parents' responses and put it on the scoring grid. It'll take an example in communication. This is the top one. It was 25. That would be in the gray area. And that gray area responds to about a standard deviation and a half below the mean for the age. Và ở đây thì lấy ví dụ như là cái điểm mà chúng ta nhìn vào cái dòng đầu tiên là cái lĩnh vực giao tiếp ạ, thì lấy cái mức điểm là 25, thì điểm 25 này là rơi vào khu vực màu xám, và tương đương với 1,5 sai số trung bình, sai số chuẩn 1,5 SP là sai số chuẩn dưới trung bình ạ. And let's take another example. If that child only had a score of 10 in the communication domain, that would be in the black area. That corresponds to 2 standard deviations are greater below the mean. And that, again, would be a child that would need to be referred.
Và lấy một cái ví dụ khác cũng ở cái lĩnh vực giao tiếp, thì ví dụ như trẻ được 10 điểm thì chúng ta thấy rằng là trẻ rơi vào khu vực màu đen, và cái khu vực này thì tương đương với sai số chuẩn là 2, và sai số chuẩn dưới mức độ trung bình là 2. Và đối với trẻ trong khung này thì mình sẽ cần phải giới thiệu những cái dịch vụ khác. Yes. So you would put the child's scores for each of those 5 domains on the scoring grid. Và như vậy thì anh chị sẽ cần phải tính điểm tổng của các lĩnh vực và điền vào trong cái bảng này. And so the next slide talks about next steps. So if the child has no delays or no domains in the black or no domains in the gray, that's a typical screen. Và nếu như mà trẻ không cho thấy bất kỳ một cái dấu hiệu chậm trễ nào, tức là không có dấu hiệu chậm phát triển ở các lĩnh vực, không có những cái điểm số nằm trong khu vực màu xám cũng như màu đen, thì đây được coi là một sàng lọc điển hình. Yes. And that's a child and parent that would be, you would reassure and just give the parent some learning activities to play with, practice with their child before coming back for the next well child visit. Và đối với những trẻ này thì mình sẽ cần nói chuyện với phụ huynh, đưa ra những nhấn mạnh lại cái tình trạng của trẻ và đưa ra các hoạt động học tập phù hợp, các hoạt động để phù hợp để cha mẹ có thể thực hiện với cả con của mình trước cái lần khám tiếp theo. Yes. If a child has one or more domains in the gray but none in the black, so there's some question about development but no true delay yet, you might give learning activities and then re-screen the child in 3 to 6 months. Nếu đối với những trẻ mà có từ một lĩnh vực trở lên ở trong cái khu vực màu xám và không có một ô nào ở trong màu đen, thì chúng ta có thể đưa ra những cái hoạt động, một số những cái hoạt động giúp ba mẹ có thể cùng với con học ở nhà, và khuyến nghị là sàng lọc lại vào 3 đến 6 tháng tới. And again, if there's one or more areas, domains in the black, that's enough to refer the child for a thorough evaluation and to get him started with early childhood services. Và nếu như mà có một lĩnh vực trở lên nằm trong cái khu vực màu đen, thì chúng ta sẽ cần phải chuyển trẻ đến khám chuyên sâu hơn, đến chẩn đoán, khám và chẩn đoán để có được những cái chẩn đoán chính xác, và đồng thời giới thiệu trẻ đến những cái dịch vụ can thiệp sớm. Yes. So let's just talk through the first case study as an example, and then we'll open it up for questions. And if people want to do the other case studies, we could do that as well. So the next slide is the first case study. Rồi chúng ta sẽ chuyển sang cái slide tiếp theo, đấy là cái về chúng ta sẽ đi về từng cái trường hợp cụ thể. Yes, sorry. Trước khi em đi tiếp thì lúc nãy là chị Hạnh có dùng có nói lại cái SD là sai số chuẩn, thì em định dịch nhầm. Xin lỗi mọi người ạ. Sorry, please continue. So the first kiddo we're going to talk about is Thomas. So he's a 9-month-old boy coming for a well child visit. Parents are concerned that he's not developing like his older brother. So we're going to look at his ASQ, and your job is to talk about, to determine what is his score in the communication domain, how many total domains does he have in the black or the gray, and what action would you take? Ở đây là mình sẽ đến với một bé trai 9 tháng tuổi được đi khám, tới khám để khám sức khỏe tổng quát. Thì ba mẹ có một số những cái lo lắng về việc là trẻ không phát triển giống như là anh trai của mình. Thế thì chúng ta sẽ cần phải đặt ra những cái câu hỏi như là điểm số của trẻ trong lĩnh vực giao tiếp là bao nhiêu, rồi bao nhiêu điểm nằm ở trong cái khu vực màu đen và màu xám, và là quyết định xem là chúng ta sẽ cần làm gì. Yes. Okay, so next slide, and then the slide after that. So these are his scores in the different domains. Ở đây chính là điểm của trẻ ở trong những cái lĩnh vực khác nhau. So as you can see, it says validate answers for any areas of concern before deciding whether to refer. So again, that's clarifying the parent's response. Ở đây thì chúng ta sẽ đánh dấu vào những cái điểm
ở trong những cái lĩnh vực cần phải quan tâm. Và chúng ta nhớ là chúng ta sẽ cần phải xác minh cái câu hỏi của ba mẹ. Yes. So when we look at all 5 domains, we see that there are 2 X's in the black, 1 in the gray, and 2 in the white. Và chúng ta nhìn lại cái bảng thì chúng ta thấy là có 2 cái lĩnh vực là nằm ở khu màu đen và một lĩnh vực nằm ở khu màu xám. 2 lĩnh vực còn lại là ở khu màu trắng. And so again, 1 or more areas in the black means referral. So this child would be referred for both the thorough evaluation and to start services. Và như vậy là đối với trẻ mà có 2 lĩnh vực nằm trong ô màu đen thì chúng ta sẽ phải chuyển đi để đánh giá chuyên sâu hơn. Yes. Okay. And since you don't have the practice questionnaires to score on your own, we'll walk through Alex, who's a 17-month-old boy, and we'll just look at his scoring. And again, bởi vì là các bạn là không có cái bộ câu hỏi thực hành ở đây, thế nên là chúng ta sẽ chuyển luôn sang cái trường hợp tiếp theo là của Alex. Yes. So here's a boy who has 3 domain scores in the gray and 2 in the white. So no overall delays, no scores in the black. Chúng ta sẽ chuyển xuống luôn cái phần điểm số slide 25. Điểm số của Alex thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là trẻ có 3 mục nằm ở trong màu xám và không có mục nào nằm ở khu màu đen. And so no areas in the black, so that you would not necessarily decide to refer, but you definitely would want to give this parent some of the learning activities so the child she can start practicing on some of these skills, and want to rescreen this child in a number of months. Ở đây chúng ta thấy là Alex không có cái điểm số nào nằm trong khu vực màu đen, vì thế là chúng ta sẽ không cần thiết phải giới thiệu trẻ đi đánh giá chuyên sâu hơn. Tuy nhiên là chúng ta sẽ cần phải giới thiệu một số những cái hoạt động về học tập và vui chơi cho trẻ, và nhấn mạnh rằng là ba mẹ sẽ đưa con tới khám lại để sàng lọc lại trong một cái khoảng thời gian nào đấy, ví dụ như là 3 đến 6 tháng. Yes. Okay, we're going to do the last one, who's a 30-month-old questionnaire. He was 31 months of age, so we're doing the 30-month questionnaire. Và chúng ta sẽ tới với cái trường hợp mà trẻ cuối cùng, đấy là Andrew, trẻ 31 tháng. As you can see, this boy has 3 domains in the black and 2 in the gray and none in the white. Chúng ta sẽ chuyển xuống luôn cái phần điểm của Andrew, là ở đây chúng ta thấy là trẻ có 3 ô ở trong 3 lĩnh vực ở màu đen và không có lĩnh vực và 2 lĩnh vực nằm ở trong màu xám. So this is a boy we'd be very concerned about because of the extent of his delays, and definitely would want to refer him both for a thorough evaluation, but also just get started in services. Và đối với trường hợp này thì chúng ta sẽ cần phải giới thiệu chuyển trẻ để đánh giá sâu hơn và giới thiệu một số những cái dịch vụ can thiệp sớm. Yes. One last thing I want to mention before we just open up to questions, in that they are cutoff scores, where you see the name of the domain, the next column are cutoff scores, and that's the cutoff between at 2 standard deviations below for that domain, what would determine a delay. You mean the cutoff, like the 30, right? So take communication delay, the first line of the scoring grid. You look at the cutoff score and it says 33.3. Trong mỗi cái bảng chúng ta đều thấy là có một cái. Then you look over to see where the black line starts. It starts at 33.3, and everything less than that is black. Và ở trong cái bảng điểm này chúng ta có thể thấy rằng là luôn có một cái điểm ranh giới đấy, cut off. Ở cái cột thứ 2 ấy, thì chúng ta thấy đối với cái mục mà giao tiếp thì cái điểm ranh giới này là 33,3 điểm.
thì tất cả những cái điểm nào mà dưới cái mức điểm này thì đều sẽ là ô màu đen, và trên thì nó sẽ thuộc ô màu xám hoặc là ô màu trắng. And so we'll take the examination of the third line, which is fine motor skills, 19.25. And you can see the cutoff is just below 20. And so the area below 19.25 is all black. Và chúng ta có thể thấy cái ví dụ như ở kỹ năng vận động tinh thì cái điểm ranh giới này là 19,25, thì cái điểm ranh giới nó sẽ nằm ở ngay dưới 20 điểm. And so those cutoff scores are determined by the research studies that were done when the questionnaire was developed, and identify the children whose performance was 2 standard deviations or more below the mean. Và cái điểm sai số chuẩn, cái điểm ranh giới này được xác định thông qua rất là nhiều những cái nghiên cứu, và với cái độ lệch chuẩn là độ lệch chuẩn trên trung bình, dưới trung bình là 2. Yes. So those cutoff scores are different for each questionnaire because it's based on the research done for that questionnaire. So you mean the cutoff score is different between it's always at 2 standard deviations below the mean. So for an example, at the 30-month questionnaire might have, this is the 30-month questionnaire, has a cutoff of 33.3. And we'll go back to the 18-month questionnaire. We look at communication, it has a cutoff of 13. Và cái điểm cutoff này, cái điểm ranh giới này ở trong những cái bộ công cụ ở với những cái nhóm tuổi khác nhau thì cũng sẽ khác nhau. Ví dụ các anh chị có thể kéo lên để thấy một số những cái kết quả ở những cái nhóm tuổi khác, thì cái điểm ranh giới này cũng sẽ khác. So you don't need to worry about these cutoff scores. I'm only mentioning them because they help determine how much area is in the black, how much is a delay. Các bạn cũng không cần phải quá lo lắng về những cái điểm và ranh giới này, bởi vì cái mà tôi muốn nhấn mạnh chỉ là cái cách mà chúng ta xác định là đâu là khu vực màu đen và đâu là khu vực màu xám. Yes. So basically, you can ignore the cutoff scores. You're just going to put the score on the scoring grid as we described. So for here, for the last slide we were looking at, the score is 10. That's in the black for communication. For the score of 40 in gross motor, that's in the gray. So that's really what you need to pay attention to. You don't need to worry about those cutoff scores. I mentioned them just so if you had questions, you would know why they're there. Thực ra các bạn cũng sẽ không cần phải quan tâm những cái này, cái mà các bạn chỉ cần làm là điền cái số điểm vào đúng cái bảng điểm mà thôi. Ví dụ như là ở đây chúng ta thấy là bạn Andrew là có điểm số là 10 ở trong cái nhóm mà vận động mà thô, 40 ở trong vận động tinh chẳng hạn. Chúng ta chỉ cần quan tâm đến cái điểm số đấy thôi, và xác định được là cái lĩnh vực nào là lĩnh vực ở trong màu đen hoặc là màu xám và màu trắng. Thì cái việc mà tôi nhắc tới điểm cái điểm số giới hạn này là chỉ để cho các bạn tham khảo và hiểu được là tại sao nó ở đó. Yes. I didn't look at the Vietnamese version. Unfortunately, your checks have migrated on the Vietnamese version from my English version. Mấy cái điểm mà tích đấy nó đang hơi bị lệch dòng thì các bạn cũng I apologize for that. I haven't been looking. You see, they migrated down one level, I guess. So the 10 for communication is actually scoring over gross motor. That sometimes happens when you copy slides. Ở đây thì cái điểm nó hơi bị lệch. Cái điểm mà 10 lúc nãy em nói thì là thực ra nó nằm ở cái phần giao tiếp nhá. Vâng, và 40 thì nó sẽ là điểm vận động thô ạ. Thì cái này cũng là một cái mà chúng ta cũng cần phải lưu ý nếu mà chúng ta có copy paste cái điểm, So anyway, cái điểm cho phụ huynh, nên nó có thể bị lệch. So I apologize for that. We have a few minutes left, and let's just open it up to questions. Chúng ta chỉ còn một vài phút thôi, thì không biết là có anh chị nào có câu hỏi gì không ạ? Sorry. Well, great.
I hope that, Yes, hope there that is means the you have one. a good understanding of how the ASQ works. There is one question actually. So we have the cutoff score, and sorry, I need to clarify this question. Chị Đỗ Thị Thanh Thủy ơi, chị có thể hỏi lại câu hỏi của mình được không ạ? Chị có thể làm rõ hơn cái câu hỏi của mình có được không ạ? Vâng, em xin phép giải thích cái câu hỏi. Tức là ở đây thì nhìn cái bảng slide của thầy thì đã thấy rõ là cái điểm cut off ở cái cột này rồi đúng không? Thế nhưng mà cái vùng xám này thì làm sao mình xác định được cái vùng xám? Cái điểm nào trong vùng xám nào? So she wants to ask about the cutoff score between the gray area and the white area. Do we need to care about that as well? So the gray area is between 1 standard deviation delayed and 2 standard deviations delayed. That's that range. And so those are kids that maybe you have a little question about their development, but they're not definitely delayed in that skill area. Cái màu cái vùng màu xám đấy nó là nằm trong cái vùng độ lệch chuẩn, là cái vùng lệch chuẩn là từ 1 đến 2. Thế nên là mình sẽ có thể có một vài những cái quan ngại về cái mức phát triển của trẻ, nhưng mà mình cũng sẽ không cần quá quan tâm đến cái điểm ranh giới ở đây. So yes, you should be concerned, have some concern. That may be a parent you would give those learning activities to so that they practice those skills with their child. And again, this may be a child who just hasn't had much experience with some of the materials. Actually, the question is about the cutoff score between the gray area and the white area. So you mean you have the cutoff score between the black and the gray? And So the start of the gray is 1 standard deviation delayed from the mean. The start of the black is 2 standard deviations delayed from the mean. So the whole gray area is between 1 standard deviation and 2 standard deviation delayed. A child who has some developmental issues, but not as solidly delayed yet, not more than 2 standard deviations. Yes, so there is no need to care about the cutoff score between the there is no cutoff score for the gray and the white area, right? There is, it's just not listed on the scoring grid. And just like you don't need to pay attention to the cutoff scores that are listed there. Như thầy vừa mới cũng có nói thì thầy có nói lại là đối với cái khu vực màu xám thì nó là độ lệch chuẩn là 2 so với cái điểm trung bình, còn cái màu xám thì là độ lệch chuẩn là từ 1 đến 2, và cũng giống như là cái điểm ranh giới đối với điểm ranh giới mà được ghi trên cái bảng điểm ấy, mình cũng không cần quá quan tâm tới cái điểm ranh giới của cái khu vực màu xám và màu trắng đâu ạ. If you take communication again as an example, you can see that the cutoff score based on the research was 43.5, more or less. It's just not printed there from a white to the gray cutoff. So that's 1 standard deviation delayed, about 43.5. 43.5. Và ở đây thì nếu chúng ta nhìn vào cái ví dụ như thầy cũng đưa ra một cái ví dụ là ở cái lĩnh vực giao tiếp thì cái điểm cut off giữa cái nhóm điểm giới hạn giữa nhóm xám và nhóm trắng là 43,5 chẳng hạn. Tuy nhiên là chúng ta cũng cần quá quan tâm đến cái điểm này. There is another question on the questions about premature children who is more than 24 years old. Still, she does not. She wants to have more explanation on why we don't need the meaning adjusting the age for premature. Right. It's just based on the research and experience that by 2 years of age, the degree of difference becomes smaller and smaller, so it's not worth correcting. So whereas if a child was 3 months early and is 9 months of age, that's a third of the child's life. Where if the child is 24 months of age and was 3 months early, I'd have to think about that, but it's like
less than 10% of the child's, a little bit more than 10%, 12% of the child's life or something. So it's very different. As the child gets older, the extent of the number of weeks that you have to adjust just doesn't make much sense once they get older than 2. It's just not that big a difference. Cái việc tại sao mà trẻ sinh non đến 24 tháng tuổi thì không cần phải bằng đánh giá riêng, thì trước tiên là nó dựa vào những cái kết quả nghiên cứu, và người ta cũng nhận thấy rằng là đối với những trẻ mà lớn hơn 2 tuổi, lớn hơn 24 tháng thì cái thời gian mà sinh non, cái chênh lệch giữa độ tuổi thực tế và các kỹ năng thực tế nó không đáng kể nữa. Ví dụ như là trẻ 9 tháng tuổi mà sinh non 3 tháng chẳng hạn, thì 3 tháng đấy nó đã chiếm 1/3 cái số tuổi của trẻ ở cái thời điểm đó. Còn với trẻ 24 tháng thì cái độ tuổi cái sự chênh lệch nó chỉ là 3/24, thì thầy có mới tính là được khoảng 12% thôi, thì nó không đáng kể. Vì thế nên là người ta sẽ không cần phải tính toán những người ta không cần phải hiệu chỉnh về tuổi cho những cái trường hợp này nữa. I should say it's not just related to the ASQ. It's just kind of consensus in the field that we don't need to correct the age after 2. So it's not just based on a lot of, ASQ. not just for the ASQ, it's across all developmental assessments. Và thực tế là thực ra cái mốc 2 tuổi này nó không chỉ sử dụng ở trong mỗi ASQ mà nó sử dụng cho tất cả những cái đánh giá về phát triển khác. Cái mốc 2 tuổi tức là trẻ sinh non đến 24 tháng tuổi thì không cần phải có hiệu chỉnh về tuổi nữa. Thì cái việc này được sử dụng cho tất cả những cái đánh giá về phát triển khác. Yes. And I apologize, I have time for maybe one more question, but I have another meeting coming up. Và thầy sẽ có một cái cuộc họp nữa, thế nên là không biết là có ai còn câu hỏi gì nữa không ạ? Mai ơi, mình có 2 câu hỏi trước đó Mai. We have 2 more questions before. Mai 2 câu hỏi chị gửi cho em. And I'd be happy to have questions emailed to me at my email address. Chúng ta còn một cái câu hỏi nữa. Yes, we have one more, just very quick here. Em thấy có một câu hỏi không là đúng. Câu hỏi đầu tiên này, có câu hỏi. There is one more question. I see that in Vietnam there is Vietnamese translated version ASQ, yes, and but we just localize it. We just have the Vietnamese questionnaire for 36 months to 60 months, but not yet for 2 months to 33 months. Oh. So is that true? The question is that. No, I think that the complete set's been translated as far as I know. I haven't gone back and looked at it. Gwen, have you gone through to make sure that each questionnaire is there? It was also my impression that everything was translated. But như vậy là mình các anh chị thiếu cái phần của mấy cái tuổi trước hả? Em thấy ở đây câu hỏi ghi là em được biết ở Việt Nam đã có việc bản chuẩn hóa tiếng Việt, thế nhưng mà chúng ta chỉ có bản từ 36 tháng đến 60 tháng, nhưng chưa có bản từ 2 tháng đến 33 tháng ạ. Where is that person accessing the ASQ? Phải có đầy đủ chứ. Chị Thiệp nói là đúng rồi, tuy nhiên là thiếu hả chị? Xin nói cho nhanh ạ. Theo em được biết là Bộ Giáo dục Đào tạo thì đã xin phép bản quyền và đã Việt hóa rồi ạ, chuẩn hóa đấy ạ. Nhưng mà chỉ là ở cái độ tuổi từ 36 tháng ở trở lên thôi. Còn phía dưới thì cũng có một nghiên cứu nhưng em chưa thấy cái chuẩn hóa. Từ 36 tháng trở lên đã được Bộ Giáo dục Đào tạo ban hành và đưa vào sử dụng rồi ạ. Và có các cái cut off có điều chỉnh theo ở Việt Nam, và các cái điểm cut off này nó cũng hơi khác một chút. Trong cái quá trình họ làm nghiên cứu thì em biết cái đấy và đang được sử dụng. Vâng. So Bob, it sounds like that the Ministry of Education has approved the translated and adapted from 36 months on and after, but the first few months
the other part of it, they are still reviewing it for some reason or validating it. So the ministry is still evaluating the younger questionnaires. Yeah. Không, bộ thì tại vì do thời gian cũng như là kinh phí phải phụ thuộc hình như là hỗ trợ của UNICEF ấy, thì do thời gian và kinh phí thì họ cũng chỉ làm phục vụ cho cái nhóm ở mẫu giáo, tức là trên 36 tháng, chứ chưa, theo em được biết là chưa làm ở cái độ tuổi dưới 36 tháng, tức là chỉ có các hỏi ở trên thôi ạ. So I was not aware of this. I think we just need to do some more checking on this and see whether the ministry needs some more information or not. Ok. Thôi để vậy chị Thiệp đã nói như vậy, mình không biết, mình tưởng là mình có cái bản hết cả, mình tưởng là mình đã là bộ đã đồng ý và đã cho sử dụng hết tất cả. Bây giờ chỉ có từ 36 trở lên thôi. Như vậy để vào lúc xong cái này, lúc nào mình làm việc nên chị Thiệp, thì chị làm ơn nhờ chị tìm hiểu xem là có cái gì là cái rào cản cho cái việc đó không. Dạ vâng, để em sẽ trao đổi với chị Quỳnh Kiều tiếp ạ. Vâng. Sao ạ? Vì mất there is one last question about how to calculate the age of premature children. The child is 30 weeks of premature, and when he come for a well visit at 9 months. So how can we adjust the age in this situation? So he's 9 months old chronologically, and how many weeks was he born early? 3. 30. 30 weeks. 3 weeks. 30 weeks. He was 30. born at 30 weeks, so 10 weeks early. Anh sinh non 30 tuần. Sinh non 30 một tuần. Em bé đầy đủ là có 40 tuần thì sao sinh non được 30 tuần? Là sinh non ở tại thời điểm 30 lúc tuần, 30 tức là tuần. Lúc 30 tuần. Vâng, đúng rồi, tức là anh hỏi. Yes. So you would 10 take weeks early. So 9 months is actually about 39 weeks, I just calculated. So you would take the 10 weeks off of 39 to 29 weeks. And 29 translates to a week short of the of 7 months. So you could, again, you could use the 6-month questionnaire for that. Ở đây thì thầy có nói tức là ở đây với những cái bạn là sinh non lúc 30 tuần thì mình sẽ sử dụng cái bộ câu hỏi là dành cho, và đến khám ở 9 tháng thì mình sẽ sử dụng bộ câu hỏi 7 tháng. Okay, thanks everyone for your attention. And again, Quinn, if you're there, you can share my email if they don't have it, nickelr@ohsu.edu, and I can answer questions. I think Google Translate works kind of well for just those short questions.